Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ bánh cam mặn nha, bánh cam rán giòn rụm luôn, làm là thành công ngay lần đầu luôn á, không có sợ bị xì bột và bị bể nhân đâu. Bánh thì giòn, bên trong thì dẻo dẻo, đặc biệt là nhân khoai tây thịt gà, vừa ngon vừa dễ. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng xem video luôn ha. Mình có là ăn củ khoai lang nè, khoảng 200 gram á. Các bạn cho vào trong nồi mình luộc cho nó chín hoặc là hấp chín cũng được nữa. Rồi sẽ vớt lên, cho hết vào trong cái thau, tán ra. Khoai lang này thì khoai lang Nhật nên là nó ngọt và nó có tinh bột, cùng với màu vàng cũng đẹp mắt nữa. Mình dùng tiếp là 250g bột nếp, bên đây là 100g bột gạo nha, kết hợp với 50g bột mì đa dụng, tổng cộng 3 loại bột. Mình dùng vậy để cho bánh nó giòn. Cho hết cái phần bột gạo vào trước ha. Mình dùng cái loại bột gạo hạt. 300ml nước khoai lang hồi nãy mà mình luộc nè, nó còn ấm ấm á, cho hết vào đây để cho bột nó nở. Các bạn cho vào đây chút muối, bánh nó sẽ đậm đà hơn. Ở trong khoai lang nó đã có cái vị ngọt rồi nên không có cần phải cho đường nha. Còn nếu mà các bạn dùng khoai tây thì mình cho vào trong bột 1 muỗng canh đường. Khoai lang, khoai tây gì cũng được hết. Bóp ra cho nó mịn cái bột, rồi cho tiếp cái phần bột nếp vào 250g. Các bạn cũng nhồi nha. Nước khoai nó ấm ấm thì mình cho vào bột của mình nó nhanh nở hơn. Thấy nó khô mình thêm vào đây 100ml nước nữa. Các bạn cứ nhồi mình bóp, mình thấy nếu mà nó có khô quá thì thêm nước Khi mà nhồi xong thì mình thấy khối bột nó sẽ dẻo vậy nè. Rồi sẽ lấy 1/3 khối bột, sẽ cho vào trong cái nước đi luộc. Bước này mình sẽ lấy trùng phần bột nha. Các bạn luộc khoảng 2 đến 3 phút vậy đó. Mình thấy cái phần bột ở bên ngoài nó trong vậy là được rồi. Vớt lên, cho vào ở trong cái thau bột hồi nãy nè. Cái bước này giúp cho bột của mình nó được nở. Thì khi mà mình chiên gặp dầu nóng nó sẽ không có bị xì và nó không bị nổ. Cho vào thì các bạn nhồi luôn. Nó không có nóng quá đâu, nó hơi ấm ấm tay thôi à. Nhồi cho nó dẻo lại. Thì lúc này sẽ cho vào 50g bột mì đa dụng, giúp cho phần bột của mình nó mịn, cũng như là nó không có bị dính tay đó. Còn các bạn cho hết ngay lần đầu thì cái lúc này nó sẽ bị dính tay dữ lắm. Đây mình nhồi chút xíu thì nó khô ráo và nó quyện lại vậy nè. Đậy kín mình để qua một bên, quay qua tới phần nhân. Mình có ở đây một củ khoai tây nha, khoảng 200g vậy đó. Các bạn sẽ cắt ra. Mình dùng khoai tây thì cho cái phần nhân ức gà nó mới ngon. Các hạt lựu đều đều, vừa vừa thôi, cũng đừng có nhỏ quá. Mình có tiếp là nấm mèo đen nha, khoảng 3 tay, ngâm nở mềm rồi cái cũng sắc ra nhỏ nhỏ sợi sợi vậy đó. Các bạn cũng có thể băm lại cho nó nhuyễn cũng được, hoặc là thích sợi sợi thì cứ để nguyên sợi. Khoảng 300g nạc ức gà ha. Mình sẽ sắc ra nhỏ nhỏ trước, rồi sau đó một chút nữa mình sẽ băm sơ sơ. Hoặc là không thích băm thì các bạn sắc hạt lựu cho nó đều. Củ khoai tây cũng được. Rồi để qua một bên nha. Cho vào chảo 2 muỗng canh dầu. Mình có ở đây nửa cái củ hành tây sắc hạt lựu. Còn không dùng hành tây thì các bạn dùng hành tím và tỏi kết hợp cho nó thơm. Rồi sẽ cho cái phần nạc gà vô. Mình xào cho nó săn lên trước. Rồi tiếp theo sẽ cho khoai tây và nấm mèo. Cho hết vô một lượt luôn ha. Nêm vào trong đây muỗng canh dầu hào, muỗng canh đường, muỗng cà phê hạt nêm, chút xíu muối. Cuối cùng là tiêu xay cho nó thơm nhân. Rồi mình thêm vào đây một ít hành lá và ngò rí mình sắc nhỏ nhỏ nè. Tăng thêm cái hương thơm cho nhân. Xào chút xíu nữa là được rồi ha. Mình tắt bếp luôn, tại vì một chút nữa các bạn chiên bánh phần nhân nó còn chín thêm. Rắc chút xíu bột mì đa dụng lên trên cái mặt phẳng. Nhớ là bột mì đa dụng nha, để giúp cho bánh của mình nó giòn hơn Các bạn nhồi sơ khối bột lại, bột lúc này nó sẽ khô khô vậy nè. Nếu mà nhồi ra mà các bạn thấy bột có hơi ẩm quá thì nhớ thêm chút xíu bột nếp, chứ không thôi mình nó nhão quá là cái bánh dễ bị nổ lắm Mình chia sẻ từ từ rất là cẩn thận. Còn phần nhân thì để qua bên cái rây để cho nó nhỏ cái phần nước xuống. Có nước ở trong nhân thì cũng dễ bị xì nhân khi mà mình chiên ha. Túm cho nó sát vô nè.
Đừng có cho không khí nó nằm ở bên trong nhiều quá, nó cũng dễ bị xì khi chiên. Lăn lăn, nhớ phủ chút xíu bột. Rửa tay cho sạch, các bạn làm bằng tay đi cho nó nhanh hơn ha. Các bạn cũng dàn mỏng ra. Túm cho nó sát, đừng có cho ló nhân ra bên ngoài. Thích hình tròn thì các bạn do hình tròn, còn thích dài dài thì các bạn cứ lăn lăn ra. Khi mà trước khi chiên á, mình lăn lại để cho cái bánh nó đẹp hơn ha. Dầu vừa nóng thì các bạn thả bột vô, đừng có để nó sôi. Mình nhớ để lửa nhỏ nha, lửa thấp thấp thôi thì bánh không có nổ, tại vì bột nếp mà các bạn để lửa lớn quá đó, nó gặp nhiệt cao là tự động nó sẽ nổ bung liền. Đây cũng chính là cái mẹo hay á, mà mình cho vào chiên thì cứ để lửa nhỏ, mình trở bề một cái mặt ở bên dưới nó tiếp xúc với cái chảo nóng thì ở bên dưới nó sẽ bị nổ, nên là mình trở bề một cái nha, trở một lần qua. Khi mà thấy cái bánh của mình bắt đầu nó nở ra vậy nè, là lúc này các bạn nhớ xoay ha, mình xoay đều đều để cho nó giảm cái độ nóng của dầu thì bánh nó không nổ. Đó, mình thấy bắt đầu như cái trứng vịt luôn ha. Trời ơi, nhìn giống hệt nguyên một cái chảo trứng vịt chiên vậy đó. Bánh bắt đầu nó hơi vàng ở bên ngoài, gấp lên thấy nặng tay thì lúc này các bạn tăng lửa cao lên để cho nó chín nhanh. Khi mà bánh vàng đều mắt vậy nè, đó, hấp dẫn quá chừng luôn. Bánh nó vàng, nó căng và nó không hề bị nổ, cũng không hề bị xì nhân. Vớt lên luôn cho nó ráo dầu. Nhớ là cái lúc cuối các bạn phải tăng lửa nha, cho dầu nó bắn ra bên ngoài thì bánh của mình nó không ngấm dầu và bột nó cũng nở, nó không bị chai á. Bánh nó mau chín, mau vàng. Vớt lên hết luôn. Cho nó ráo dầu rồi mình hãy cho nó qua bên nha, rồi cái chiên tiếp. Nhớ là cái chảo sau thì các bạn tắt bếp rồi mình hãy thả bánh vô. Đây, bánh của mình giòn rụm luôn, một mâm bánh không hề bị nổ, không hề bị nứt luôn ha. Bánh nó giòn vậy nè, nó rọp rọp luôn á. Làm kiểu này đi, bảo đảm dù là các bạn mới học lần đầu cũng sẽ thành công luôn. Ở bên ngoài thì nó giòn rụm, bên trong thì dẻo dẻo. Có thêm khoai lang thì phần bột của mình nó ngon lắm, nó ngọt ngọt và nó có cái vị bột bột á. Rồi làm ra cái mâm bánh rất là ưng ý luôn các bạn. Và cách này mình có thể làm áp dụng bán luôn ha. Nếu mà bán mình không làm nhân gà thì các bạn làm nhân thịt heo củ sắn. Làm nhân gà thì sợ nó lợi ích hơn. Gà khoai tây làm ăn thì mình thấy lạ miệng, còn làm bán thì các bạn làm nhân thịt heo củ sắn và nấm mèo là được rồi. Còn nhân mình thấy cũng nhiều, không hề bị ít nhân đâu. Ở bên ngoài giòn rụm luôn. Mình sẽ cắt thêm một cái nữa cho các bạn xem nha. Bánh cam rán theo cái kiểu hình dài, chấm cùng với tương ớt. Rồi bây giờ sẽ chấm một cái thôi, thèm quá chừng luôn rồi. Mời các bạn cùng thử với mình ha. Giòn giòn, nhân gà ăn cũng lạ nữa các bạn. Ở bên trong có thêm khoai tây ăn nó bùi bùi, lạ miệng lắm. Thay vì các bạn làm củ sắn thịt heo thì bây giờ cứ áp dụng thử nha. Ngon quá chừng luôn. Ăn một hơi chắc 5 cái luôn, chưa đã nè. Đây, thấy cái lớp bột nó như vậy là các bạn biết nó giòn tới cỡ nào rồi ha. Giòn rụm luôn á, nhưng mà giòn xốp, dẻo ở bên trong chứ không phải là nó bị cứng nha. Dù là các bạn để nguội nó cũng không cứng, nó vẫn có cái độ dẻo và giòn giòn xốp xốp. Bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình ha. Vui lòng đăng ký kênh và mua thêm các sản phẩm ở trong kênh Alo Trà Vinh. Mua sản phẩm thì các bạn bấm vào phần mô tả video hoặc là bấm vào góc trái video kênh Alo Trà Vinh nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.